Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Ly. Trong video trước, mình đã giới thiệu cặn kẽ về lịch sử nhà Fendi và dòng túi biểu tượng Peekaboo qua mẫu Peekaboo Classic Mini da trơn màu xám nhạt light gray. Nếu các bạn chưa xem qua thì có thể ấn vào link dưới phần giới thiệu của video này để xem nhé. Còn trong video hôm nay, mình sẽ cho các bạn so sánh thêm hai mẫu Peekaboo khác để có thêm sự chọn lựa. Và đây là một chiếc Peekaboo Classic khác để chúng ta cùng so sánh. Chiếc này có cùng kiểu dáng và kích thước với chiếc trước, nhưng điểm khác biệt đầu tiên như các bạn thấy là ở màu sắc. Bên ngoài nó có nó dùng loại da màu đen, bên trong thì nó dùng da lộn màu beige và các họa tiết kim loại thì được dùng bằng vàng trắng palladium. Điểm khác biệt thứ hai thì nó là ở chất liệu được sử dụng để làm thành cái túi này. Như các bạn thấy đây rất rõ là cái da bên ngoài được sử dụng là loại da sần chứ không phải loại da mịn như túi trước. Cái loại da sần này trông thì sần sùi thì thôi, nhưng mà khi mà mình sờ thì nó vẫn rất là mềm mại nha. Và một ưu điểm của loại da sần này là nếu như chẳng may mà có vết xước thì cũng sẽ ít nhìn thấy hơn, cho nên là về độ bền thì cái loại da sần này sẽ thích hợp hơn, và nó cũng rất phù hợp cho các sản phẩm mà các bạn sẽ thường sử dụng hàng ngày. Quai cầm của cái chiếc túi này thì nó sẽ chính là điểm nhấn của sản phẩm. Các bạn có thể thấy là nó được sử dụng loại da chăn cao cấp để làm thành. Da chăn là một loại da khá là quý hiếm và nó nổi bật bởi vì những cái họa tiết rất là độc đáo, tự nhiên của nó. Nó không chỉ đẹp mà nó cũng có một độ bền rất là cao, thế cho nên là nó sẽ mang lại sự sang trọng và đẳng cấp cho cái sản phẩm này. Thiết kế của cái quai này thì các bạn có thể thấy là nó cũng rộng hơn so với quai của chiếc túi trước, và đây là một trải nghiệm giác quan rất là thú vị cái chiếc túi này khi mà mình sử dụng tay để mình sờ lên từng cái bề mặt loại da khác nhau của sản phẩm. Và cuối cùng, một yếu tố khác làm cho chiếc túi này trông nổi bật hơn đó chính là đường khâu Selleria quanh miệng túi và quai cầm. Đây là minh chứng cho tay nghề thủ công điêu luyện và cũng như lịch sử lâu đời của Fendi từ năm 1925 khi mà họ đã phát minh ra kỹ thuật khâu thủ công này. Bình thường thì người ta sẽ khâu cùng màu với màu da, nhưng mà ở đây người ta lại chọn chỉ trắng trên nền da đen trông cho nó nổi bật như một chi tiết trang trí rất là tinh tế. Bên trong những chiếc túi mà được sử dụng kỹ thuật khâu thủ công này thì bạn sẽ tìm thấy một cái thẻ logo được gắn cũng bằng kỹ thuật khâu tương tự, và bên trên chiếc thẻ nó sẽ để chữ Selleria 1925 để minh chứng. Nói về dây đeo của chiếc túi này thì các bạn sẽ được so sánh là nó khác với chiếc trước. Về chất liệu thì nó cũng dùng da bê sần màu đen giống như chiếc túi, nhưng mà nó lại mảnh hơn cái dây của cái túi da trơn màu xám nhạt kia rất là nhiều. Và lúc đầu thì cái dây này là nó hơi dài, nhưng mà mình đã đục thêm lỗ để rút ngắn cho phù hợp với cả chiều cao của mình. Chiếc túi này thực sự phù hợp với tất cả các trang phục sang trọng và còn nâng tầm những bộ trang phục đơn giản hàng ngày. Thực sự rất khó để mình chọn xem mình thích chiếc nào hơn giữa hai chiếc túi này. Giờ hãy cùng xem một dòng túi khác của Peekaboo, đó là dòng ICU, được ra mắt lần đầu tiên vào năm 2020. Ở đây thì mình có một chiếc Peekaboo ICU Petite bằng da đà điểu màu xanh Midnight Blue và các chi tiết kim loại mạ vàng Palladium. Chiếc này có size Petite, tức là chiều dài của nó là khoảng 20 cm, chiều cao khoảng 16 cm và chiều rộng thì cũng là 11 cm. Mình sẽ đặt nó cạnh chiếc Peekaboo Classic Mini để các bạn dễ dàng so sánh. Chiều rộng thì giống nhau, chỉ ngắn hơn khoảng 3 cm về chiều dài và thấp hơn khoảng 2 cm về chiều cao. Kích thước Petite này thật sự rất là xinh, nhưng không hẳn là túi mini. Trong dòng ICU các bạn cũng có thể chọn size tương đương với Classic Mini và nó sẽ được gọi là ICU Small. Giờ nếu so sánh về kiểu dáng của hai chiếc túi thì không như những đường cong mềm mại trong dòng Peekaboo Classic mình thấy trước đó. Peekaboo ICU sẽ có một cấu trúc góc cạnh hơn và nó cũng chắc chắn và cứng cáp hơn. Thiết kế vuông vức là chủ ý của dòng Peekaboo
ICU, thế cho nên là cái phần mở túi các bạn sẽ thấy là nó cũng sẽ hẹp hơn, và khi mà mở khóa thì mình không thể dễ dàng vén nó xuống, và chính vì thế ICU sẽ không có nụ cười đặc trưng của dòng Peekaboo. Mình cũng cảm giác là cái túi này nó nặng hơn bởi vì cái cấu trúc của nó chắc chắn hơn, và khi mà nhìn từ bên hông thì các bạn sẽ thấy rõ cái đường chia ngăn ở giữa, và nó làm cho thiết kế giống như một cái đàn accordion 3 tấm. Chiếc túi mà mình có ở đây thì nó được làm từ da đà điểu cao cấp phần bên ngoài, còn bên trong thì nó cũng được làm bằng da bò Napa như những túi mà mình thấy trước đó, và cùng màu với cái màu da bên ngoài. Cái da đà điểu thì nó có thể được nhận dạng bởi những cái chấm nhỏ li ti, đây là hoa văn tự nhiên của nó như bạn thấy, nhìn rất là thu hút ánh nhìn đúng không? Đây là một loại da cao cấp đắt thứ 3 trên thế giới, chỉ sau da chăn và da cá sấu. Về độ bền thì không có gì có thể sánh bằng. Loại da này đặc biệt là bởi vì nó chưa được sử dụng quá phổ thông trong sản xuất các túi xách. Giá cả thường nó cũng sẽ mắc hơn, đắt đỏ hơn, nên là chỉ có những người đam mê đồ da mới biết đến và lựa chọn chúng. Màu sắc mà mình có ở đây thì nó là từ bộ sưu tập mùa đông 2023, nó gọi là màu xanh Midnight Blue. Màu này nhìn nó hơi sẫm nên là nó không thực sự phù hợp với trang phục tối màu như hôm nay mình mặc. Màu này nó sẽ đẹp hơn, nó sẽ phối đẹp hơn khi mà mình mặc các trang phục sáng màu và các gam màu có thể đối lập với màu xanh, ví dụ như là màu tím violet này, màu vàng mù tạt hay là màu trắng kem. Quai cầm của chiếc túi này thì còn mỏng hơn cả quai của chiếc Classic Light Grey. Mình cũng cảm nhận nó ít cứng cáp hơn. Cổ tay mình khá là nhỏ nên là với cái độ dài này thì mình vẫn có thể đeo thoải mái túi xách ở cổ tay được. Túi thì cũng đi kèm với cả một cái dây đeo chéo, một dây nó cũng mỏng tương tự như cái dây của cái túi màu đen da sần kia. Dây đeo này ban đầu cũng khá là dài nên là mình đã đục thêm lỗ để rút ngắn nó. Vì túi nhỏ hơn nên là bên trong của chiếc túi thì các bạn sẽ không nhìn thấy nhiều ngăn như là những túi trước. Ví dụ nó không có ngăn kéo khóa, nó sẽ chỉ có một bên là nó sẽ có hai cái khe để mình cắm thẻ, và hai cái khe này thì nó rộng hết chiều ngang của túi. Giờ hãy xem chiếc túi nhỏ này có thể chứa được những gì nhé. Với chiếc ICU để dễ nhét và lấy đồ hơn thì mình thường mở rộng miệng túi bằng cách là mình tháo hai cái bên hông này ra nha. Vì túi này nhỏ hơn nên là thôi mình sẽ quyết định hy sinh chiếc ví, bởi vì thực ra mình cũng không cần lắm, nên là những cái thẻ tín dụng hay là những giấy tờ khác mình sẽ nhét vào những khe đựng thẻ như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ thử xem là có thể sắp được gì trong này. Túi trang điểm mini mình sẽ nhét ngăn này, xong sau đấy khăn giấy này, kem cầm tay cỡ du lịch đấy, thế là gọn một ngăn đi. Xong sau đấy điện thoại, điện thoại có vừa không ta? Nhét thế này thì sẽ bị thòi ra, nhưng mà chiều ngang vừa in luôn đó. Xong sau đấy mình có thể nhét khóa ở phía dưới, và kính râm mình sẽ quay nó theo chiều này để không bị xước mắt kính, vừa luôn đó. Thực sự là mình vẫn đựng được khá nhiều đồ với chiếc túi này, nên là mình rất hài lòng với kích thước của nó. Không cần phải hy sinh quá nhiều về mặt tiện dụng, mà nó vẫn là một phụ kiện da sang trọng và cực kỳ đặc biệt để bổ sung vào bộ sưu tập túi. Bây giờ mình sẽ thử đóng lại. Đó, nó sẽ gọn nhẹ như thế này cho các bạn thấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video hôm nay. Dù các bạn đã là fan của Peekaboo hay là mới chỉ bắt đầu tìm hiểu, mình hy vọng video này đã mang đến cho các bạn những thông tin hữu ích. Đừng quên nhấn like, subscribe và để lại trong phần bình luận cho mình biết chiếc Peekaboo nào bạn yêu thích nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong một video tiếp theo.